Vâng, sau đây xin mời quý vị hãy nghe bài thơ Thương con gái mất sớm của tác giả Nguyễn Viết Viên. Xin quý vị cùng thưởng thức và lắng nghe. Hương con xấu số đi rồi, tạo hóa sao đã kiếp người khổ. Con ơi 38 tuổi đầu, con đi trời đất trắng màu khăn tay. Hay tin con gặp nguy nan, bao người tu dung đàn đực mây trời chấm dứt thân này, thương cho con gái từ nay xa rồi. Âm dương cách biệt mẹ cha nước mắt đầy trời tiễn đưa người viếng thất dài, học trò nức nở cho người cô yêu. Mộng công chẳng quản công nào, làm mọi thủ tục gửi vào chức năm người tiền tuất nhiều năm, hai châu hưởng qua trăng rằm mới thôi. Mọ công chẳng quản công nào, làm mọi thủ tục gửi vào chức năng. Năm người tiền tuất nhiều năm, hai châu hưởng qua trăng rằm mới thôi.
Vâng, xin gửi tới quý vị một bài thơ thương nhớ ông của bác Nguyễn Thị Hòa, viết trong ngày giỗ ông năm 2016. Xin quý vị cùng thưởng thức và đón xem. Bao năm nần đận quê người, vợ chồng có vạc tìm môi núi con, nhớ ngồi trên chiếc thuyền trông chèo vợ nái tìm đang mà đi, ghé đây rừng núi xanh gì xã Hoàng Hoa Thám, ta thì dừng chân. Buổi đầu gian khó muôn phần, trông cày vợ cấy chuyên cần sớm hôm, củ khoai củ sắn độn cơm, đồi hoang ngày tháng trả ơn cho người. Mồ hôi kết hạt vàng người, đàn con khôn lớn dạng người mẹ cha. Gia phong giữ nấy nếp nhà, gái trai dâu rể chan hòa, yêu thương. Trời xanh gió mát thương thương, một ngày tháng sau ngỡ ngàng ông âm dương đôi ngả phân ly, một đời gắn bó nói gì ông ơi. Bóng hình ông khắp mọi nơi, con suối ai nắm ngọn đồi, ai ngày ngày tôi thầm
thương nhớ khôn cùng. Hôm nay con cháu rước ông về nhà. Những lời di cáo thiết tha, anh em tuyển chép chọn ra tặng đời. Thắp hương kinh cáo nên người, phần nào thỏa nguyện ông thời. Dương gian áo mơ lên đèn nhang, tưởng như ông đã dễ dàng vén mây, chứng kiến con cháu sum vầy mời ông chén rượu như ngày hôm nào. Tối nay tuổi tác đã cao, mặt tuy còn sáng nhưng vào 80 sớm hôm con cháu thăm tôi, đồng quà tấm bánh chuyên người chuyện ta, rồi